Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cuộc sống Nga Du lịch Nga. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, trong video này, chúng ta cùng dạo quanh bán đảo Crimea để ghé thăm những địa điểm nổi bật trên bán đảo. Gạt qua những khúc mắc về chính trị, ở góc độ du lịch, Crimea thực sự là một điểm đến đáng để một lần đặt chân tới trong đời. Crimea nằm ở phía nam của Ukraine, phía đông giáp với Nga qua vịnh Taman và được bao bọc bởi những bờ biển cùng vách núi nhô ra. Đây là thành phố ít bị ảnh hưởng bởi Tây phương và được biết đến nhiều trong lịch sử chiến tranh hơn là du lịch. Tuy nhiên, mọi thứ ở Crimea không khác gì Địa Trung Hải, với nắng ấm và giá cả chỉ bằng một nửa so với những thành phố du lịch ở châu Âu như Venice hay Naples, Italy, Nice hay Marseille, Pháp. Bên cạnh vẻ đẹp của đại dương, những mảng xanh của rừng và núi tạo nên cho Crimea một không gian hoang dã bậc nhất Đông Âu. Cứ mỗi độ hè về, rất nhiều du khách từ Nga và các nước Đông Âu đổ đến Crimea để tắm biển. Các cô gái nóng bỏng và chàng trai cơ bắp hiện diện khắp nơi và họ xem Crimea là vùng đất của sự tự do và tự tại. Mùa thu, không khí thay đổi nhẹ nhàng và mềm mại hơn, đó là mùa thu hoạch của những ruộng nho ngút ngàn tại Masanderza, nơi được xây dựng để cung cấp rượu vang cho Nga hoàng cuối cùng Nicholas II vào thế kỷ 19. Tại đây, du khách sẽ có cơ hội thưởng thức những chai Riesling hảo hạng với mùi hương cỏ của vùng núi cao và có màu trắng ngọc. Crimea là sự kết hợp hoàn hảo của nhiều hình thái tự nhiên như thảo nguyên, núi non, biển cả. Chính vì vậy, những đời sa hoàng Nga đã cho xây dựng những lâu đài nghỉ dưỡng tuyệt đẹp. Những địa danh du lịch tập trung ở thành phố Ianta. Ianta, tại Crimea, có hai khu vực có thể lưu trú là khu cảng biển quân sự Sevastopol, nổi tiếng với hạm đội Biển Đen, và thành phố biển Ianta, vốn được biết đến nhiều với Hội nghị Ianta, nhằm tổ chức lại trật tự thế giới sau Thế chiến thứ hai. Chẳng phải ngẫu nhiên mà các bậc Nga hoàng, vương công quý tộc nhà Romanov lại chọn Ianta để xây dựng cho mình những cung điện tráng lệ, phục vụ cho nghỉ dưỡng những ngày hè. Ianta nằm tọa lạc ở miền phía nam bán đảo Crimea, có khí hậu ôn hòa, trên có rừng bạt nghìn, dưới có biển bao la, nhìn từ trên cao thì chẳng khác gì một bức tranh thiên nhiên hoàn mỹ. Ianta nằm cách sân bay Simferopol khoảng 2 giờ đi đường. Nếu bạn nào có nhã hứng đi qua cầu Crimea, thì từ mũi đất của vùng cờ Krasnodar của đất mẹ Nga để đến được Ianta là một chặng dài 6 giờ ô tô. Từ sân bay Simferopol đến trung tâm Ianta mất gần 100 km qua nhiều cung đường đèo dốc khúc khuỷu. Giá taxi ở đây có thể xem là tương đối rẻ. Với hành trình gần 100 km ấy, chỉ mất chưa tới 500.000 đồng. Điều đặc biệt là đại đa số tài xế taxi ở đây mặc quần đùi, rất nhiệt tình, dù hạn chế trong việc giao tiếp tiếng Anh. Thậm chí, còn giảm tiền xe nếu đi luôn chiều ngược lại. Cũng như các vùng khác trên lãnh thổ Nga, do chịu ảnh hưởng bởi sự mất giá của đồng rúp, nên giá khách sạn tại Crimea rất rẻ, không chênh lệch bao nhiêu so với giá khách sạn tại Việt Nam. Có nhiều phương án về lưu trú để khách du lịch chọn lựa, từ khách sạn giá rẻ, các khu căn hộ cho thuê, đến các khách sạn sang trọng. Vào mùa hè, thời tiết ở đây đẹp tuyệt vời, với nắng ấm, trời trong xanh và cao vời vợi, khác hẳn bầu trời xám xịt và gió lạnh của Moscow và Saint Petersburg. Tại Ianta, bạn có thể thoải mái tắm biển, mặc dù bãi biển ở đây hơn dốc và không có cát mịn như ở Việt Nam, mà chủ yếu là sỏi, và mặt biển thì thường phẳng lặng không có sóng to. Buổi tối sau khi ăn tối xong, có thể đi dạo dọc bờ biển để ngắm cảnh, đồng thời mua sắm đồ lưu niệm. Tại Ianta bạn mua vé đi tàu thăm lâu đài Tổ Yến. Lâu đài Tổ Yến nằm trên đỉnh vách núi Aurora, hiên ngang vươn vai ra bờ biển đen, tòa lâu đài như một nguồn cảm hứng bất tận cho các nghệ sĩ. Đặc biệt, vào những ngày trời xanh, bóng tòa lâu đài soi rọi xuống tận đáy biển, mang đến một mảng màu lục bích, tạo nên một bức tranh tuyệt vời. Và hoàn toàn dễ hiểu tại sao lâu đài Tổ Yến được xếp vào một trong 10 lâu đài đẹp nhất châu Âu. Là biểu tượng của bán đảo Crimea, lâu đài Tổ Yến chính là một trong những điểm đến đẹp nhất ở bán đảo này. Được xây dựng theo lối kiến trúc Gothic và tràn ngập ánh sáng. Không gian rộng mở với ban công, những ô cửa cong cong và những ngọn tháp thẳng đứng biến nơi này trở thành điểm check-in lý tưởng cho du khách và cũng là nơi khơi nguồn cảm hứng sáng tạo cho những nghệ sĩ và nhiếp ảnh gia trên khắp thế giới. Đặc biệt, khi được đặt trong một khung cảnh quá đẹp và lãng mạn của mũi Eiffel d'Or, lâu đài cùng với không gian vô tận của trời biển khiến cho nơi này toát lên một vẻ đẹp mê hồn, khiến bao người đắm say. Nhìn từ xa lâu đài không khác gì một tổ chim yến nằm chênh vênh trên một mỏm núi cao sát với bờ biển đen.
Từ vách đá nơi lâu đài Tổ Yến tọa lạc đến mặt nước biển cách nhau 40 mét. Check-in lâu đài Tổ Yến, bạn sẽ ngỡ ngàng bởi khung cảnh tuyệt đẹp của vùng biển đen thơ mộng, nét đặc biệt trong lối kiến trúc của lâu đài. Bên cạnh ghé thăm lâu đài Tổ Yến, bạn cũng có thể ghé thăm nhiều địa danh nổi tiếng khác ngay gần đó, như vách đá Pazut, vịnh Ianta hay núi Gấu. Cung điện Livasia nằm ngay bên cạnh Ianta, bờ nam bán đảo và góc nhìn hoàn hảo về dặng núi Caremner. Từ trung tâm Ianta, bạn bắt xe bus số 100 rồi tìm đường đi bộ tới cung điện Livasia. Cung điện Livasia là công trình tiêu biểu của lối kiến trúc Tân Phục Hưng, với những khoảng sân rộng theo kiểu Ả Rập và Italy, tháp canh kiểu Florentine cùng ô cửa sổ tinh xảo kiểu bờ Romantic. Ngoài ra, nhà thờ trong cung điện theo phong cách Tân Byzantine do kiến trúc sư nổi tiếng Monighetti người Italy thiết kế năm 1866. Đây vốn là cung điện cuối cùng được xây cho nhà Romanov, triều đại sau cùng của đế quốc Nga. Cung điện được xây dựng theo phong cách Italy và là điểm nghỉ hè yêu thích của hoàng gia Nikolai đệ nhị cho tới trước khi đệ nhất thế chiến bùng nổ. Cung điện Livasia cũng chính là nơi diễn ra hội nghị giữa ba siêu cường Anh, Mỹ và Liên Xô nhằm hoạch định chiến lược tấn công Berlin và phân định lại trật tự thế giới sau chiến tranh chống phát xít vào tháng 2 năm 1945. Bên trong cung điện do vậy cũng đã dựng các tượng sáp các ngài Churchill, Roosevelt và Stalin đang nghị sự và toàn bộ khung cảnh hội nghị Yalta. Trang viên Maksandezhovsky. Sau khi hòa mình với thiên nhiên cây cỏ, bạn có thể di chuyển đến trang viên Maksandezhovsky, tọa lạc ở làng Maksandeza. Từ bến xe trung tâm Yalta, bạn có thể đi xe điện tuyến tờ Zonley Buýt số 3 hoặc tra Google Maps để hoạch định đường đi thuận tiện nhất cho mình. Cung điện Maksandezhovsky được mua lại cho Nga Hoàng Alexander đệ Tam, vị Nga Hoàng của hòa bình. Dưới thời ngài trị vì, nước Nga tránh được các kiếp nạn chiến tranh và hoàng hậu của ngài rất hay tổ chức các buổi thiện nguyện lớn. Nhưng điều đáng tiếc là ngài lại băng hà trước khi cung điện kịp hoàn thành. Cảnh quan bên ngoài cung điện rất lãng mạn, với đủ loại hoa hồng, vườn oải hương thơm ngát và các bức phù điêu mang phong cách thần thoại Hy Lạp. Cách không xa cung điện, nếu bộ hành thì mất tầm 30 phút, các bạn sẽ tới được xưởng sản xuất rượu vang Maksandeza nổi tiếng. Tại đây có hầm rượu rất lớn và bộ sưu tập rượu vang ở đây thuộc loại lớn nhất thế giới, với gần nửa triệu chai vang. Du khách sẽ được đề xuất thưởng thức khoảng 9 loại vang, kèm với phô mai và các loại hạt trong một mức giá phải chăng. Có tin đồn thổi một huyền thoại là Tổng thống Nga Putin rất thích loại vang đỏ cờ rất này Alutta và chỉ yêu cầu được phục vụ loại này trong mỗi dịp đến Crimea. Vườn bách thảo Nikitki. Nikitki là một trong những vườn thực vật lâu đời nhất trên thế giới. Đến năm 2012, tổng diện tích của vườn Nikitki là hơn 1.000 hecta. Khu vườn gồm một phức hợp công viên với hàng nghìn giống cây khác nhau, cùng một viện nghiên cứu khoa học và một trung tâm sản xuất giống cây và hạt giống độc quyền. Nikita vốn nổi tiếng bởi vườn thực vật Nikitki. Từ trung tâm Yalta để mà qua được đó thì các bạn có thể ngồi xe bus số 29A với giá vé khoảng tầm 50 rúp. Đây là một trong những vườn thực vật lâu đời nhất trên thế giới, tuổi đời của nó đã ngót 200 năm. Tuy vậy cũng chưa phải là già khi mà còn có những cây lá kim thuộc vào hàng mộc thụ tinh với hơn 500 năm công lực. Vườn thực vật rộng cả ngàn mẫu, chia thành nhiều khu, song do thời gian hạn chế nên khách tham quan chủ yếu ở khu vườn thượng và hạ, nơi có hàng trăm mẫu hoa hồng khoe sắc và những loại cây gỗ có nguồn gốc từ khắp mọi miền trái đất. Vào Nikitki sát mà thiếu sự chỉ dẫn của hướng dẫn viên bản địa thì bạn rất dễ đi lạc vì quá rộng lớn. Ngoài ra trên bán đảo còn có rất nhiều cung điện, các công viên có tuổi đời hàng trăm năm, đặc biệt có hồ muối đỏ như máu. Các bạn thân mến, thật khó có thể nói hết vẻ đẹp của nơi đây, bởi nó xứng đáng là một trong những thiên đường nghỉ dưỡng. Video tiếp theo, mời các bạn xem phần 3 về hiện tượng thiên nhiên kỳ lạ ở Crimea, đó là hồ muối màu hồng. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.